Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trên kênh của mình. Xin giới thiệu với các bạn, đây là chậu hoa 10 giờ bonsai mini dùng để bàn. Và đối với cây bonsai này, mình lấy màu đỏ làm màu chủ đạo. Thì các bạn thấy hoa rất là đẹp và nở rất là tươi. Để làm được chậu hoa như thế này thì mình mất gần 2 tháng đó các bạn. Đối với những chậu hoa 10 giờ bonsai mini như thế này thì cách làm rất đơn giản. Do có nhiều bạn hỏi mình làm như thế nào để phá cách cho đẹp, nên mình đã trồng phủ xanh một lớp hoa 10 giờ nhỏ dày trên mặt chậu để cho các bạn xem cái cây hoa 10 giờ của mình nó không có nhàm chán. Và điều mình muốn gửi đến các bạn đó chính là cách làm, một cách làm vô cùng đơn giản. Mời các bạn cùng xem. Đầu tiên, các bạn chuẩn bị sẵn khóm hoa 10 giờ với màu đỏ là màu chủ đạo. Xong, từng cây hoa 10 giờ chúng ta lặt bỏ bớt lá. Sau đó, 3 cây hoa các bạn chụm lại. Còn phần gốc và tiến hành thắt bím. Thì để việc thắt bím được diễn ra dễ dàng hơn, có thể các bạn sẽ để cây hoa 10 giờ trong mát khoảng từ 2 cho tới 3 tiếng đồng hồ. Sau đó chúng ta thắt rất là dễ. Và bây giờ chúng ta đã thắt được xong một bím hoa. Các bạn tiếp tục thắt những bím hoa còn lại. Thì với cách thắt như thế này, khi các bạn làm bonsai, cây bonsai của các bạn sẽ trông rất là đẹp. Rất là đơn giản phải không nào? Sau khi đã thắt xong, các bạn chuẩn bị sẵn 3 sợi kẽm có chiều dài khoảng 2 gang tay. Sau đó chúng ta dùng kìm bẻ cong lại. Sau, các bạn sử dụng một miếng nhựa tròn và dùng sợi kẽm xỏ đều 3 vị trí. Sau khi xỏ xong, các bạn chụm lại, nhấn xuống và dùng băng keo đen cột lại. Thì với cách làm này, các bạn sẽ có được phần chân đế rất vững chắc khi trồng cây bonsai. Phần chân đế đã xong, các bạn dùng bím hoa 10 giờ đo vào phần kẽm đã được tạo hình. Khi đo như thế này, các bạn sẽ lấy chiều cao vừa đủ, và phần thừa chúng ta dùng kìm cắt bỏ đi. Các bạn dùng cán tút vít bẻ cong 3 sợi kẽm lại. Sau đó bẻ kẽm xuống. Mục đích của việc tạo giá đỡ này sẽ giúp cho tán cây hoa 10 giờ bonsai của các bạn trở nên chắc chắn hơn. Và sau đó các bạn cho từng khóm hoa vào. Và đây là cách làm đơn giản sẽ giúp cho các bạn có được cây bonsai hoa 10 giờ rất là vững chắc. Và tiếp theo khóm cuối cùng vào. Và chúng ta dùng dây rút cố định lại. Các bạn thấy đơn giản không nào? Làm bonsai hoa 10 giờ này rất đơn giản, nhưng mà sẽ cho các bạn được những cây bonsai rất đẹp và chắc chắn. Và phần dây rút này các bạn cột lại nữa là xong. Sau khi đã cố định phần dây rút lại, các bạn dùng kéo cắt bỏ phần thừa của cây hoa 10 giờ và gỡ bỏ thun ra. Sau đó cắt bỏ phần thừa của dây rút. Và dùng kéo cắt tỉa lại tán cây bonsai hoa 10 giờ cho gọn gàng lại. Vậy là chỉ trong khoảng thời gian ngắn các bạn đã làm xong cây bonsai rồi. Bây giờ các bạn chuẩn bị sẵn một chậu thoát nước thật tốt để trồng và cho chất trồng vào. Chất trồng phải thật là tơi xốp, vì chất trồng tơi xốp cây sẽ phát triển rất là tốt. Tiếp theo đặt cây bonsai vào và cho thêm chất trồng vào. Chỉnh sửa cây lại cho ngay ngắn. Vậy là chúng ta đã trồng xong cây bonsai rồi đó các bạn. Sau khi đã trồng xong, mình tưới nước một lần cho thật là đẫm luôn. Thì với cách tưới nước này, các bạn sẽ thấy cây hoa 10 giờ chúng ta rất là mau phục hồi. Và khi đã tưới xong thì các bạn sẽ tiến hành đem cây vào chỗ mát. Sau 1 tháng, cây đã phát triển rất là tốt. Như các bạn nhìn thấy, lá rất là xanh và nụ hoa cũng rất là nhiều. Thì trên thân cây mọc rất là nhiều cây con nhỏ. Thì những cây này giống như mọi clip khác mà mình đã chia sẻ cho các bạn xem, thì mình nên cắt bỏ nó đi, vì những cái cây này nó sẽ cạnh tranh dinh dưỡng rất là nhiều các bạn à. Các bạn cứ dùng kéo cắt bỏ hết. Chỉ trong khoảng thời gian ngắn thôi là những cái cây này sẽ mọc lên rất là nhiều.
Và sau khi mà các bạn dùng kéo các bạn cắt xong thì cây bonsai của chúng ta sẽ rất là gọn gàng trở lại. Sau khi đã cắt xong, các bạn xem cây bonsai của chúng ta trở nên rất là gọn gàng. Do những cây hoa 10 giờ được cố định vào khung kẽm, do đó các bạn xem cây bonsai của chúng ta trông rất là vững vàng. Và phần phía dưới tán cây các bạn xem nè. Do đó mình làm 3 cái phần giá đỡ này sẽ giúp cho tán cây của các bạn sẽ trông rất là vững vàng và chắc chắn hơn. Đó là ưu điểm của việc dùng kẽm để tạo hình làm bonsai. Các bạn dùng những cây con vừa cắt xong, chúng ta trồng lại dưới phần chậu. Vì với mục đích mà trồng lại những cây con như thế này sẽ giúp cho cây bonsai của các bạn sẽ đẹp hơn, trông tự nhiên hơn. Và trồng rất là dễ các bạn. Mình chỉ lựa những cái phần đọt non nhỏ nhỏ đó, các bạn lựa cho đều đều, các bạn trồng đều hết. Trong khoảng thời gian ngắn thôi là các bạn đã trồng xong rồi. Và mình trang trí cái phần mặt chậu rất là đẹp. Khi những cây trên mặt chậu này mà nó dài ra thì các bạn dùng kéo các bạn cắt cho nó bằng. Và sau khoảng thời gian thì phần cây trên đây sẽ dày lên và trông giống như những cây may mắn mà các bạn đã trồng. Và bây giờ chúng ta chỉ trông chờ vào những ngày tháng tiếp theo để cây hoa 10 giờ chúng ta nở hoa đẹp rực rỡ hơn nha các bạn. Đây là thành quả sau 20 ngày tiếp theo. Thì các bạn thấy hiện thời bây giờ là cây hoa 10 giờ bonsai của chúng ta nở hoa rất là đẹp và rực rỡ. Thì đối với cây 10 giờ bonsai mini như thế này, mình đã ghép màu đỏ là màu chủ đạo, do đó các bạn nhìn thấy nó rực rỡ lắm. Để mình soi một vòng cho các bạn xem nè. Nhìn tươi lắm các bạn ơi. Màu đỏ tượng trưng cho sức sống rất là mãnh liệt. Thì đối với hoa 10 giờ, khi các bạn ghép màu đỏ như thế này thì nhìn cái cây của mình nó trông rất là đẹp và lộng lẫy luôn các bạn. Đối với hoa 10 giờ, nếu các bạn trồng phủ xanh một cái lớp hoa 10 giờ nhỏ ở dưới phần mặt chậu, mình nhổ lên cho các bạn xem nè, nó ra rễ rất là nhanh. Và những cây này phát triển cũng rất tốt. Thì các bạn trồng để trang trí cho nó đẹp, nhưng mà các bạn cũng nên hạn chế để cho nó cao quá. Đây nữa các bạn. Vì khi nó cao quá thì nó sẽ ăn hết dinh dưỡng trong cái phần đất trong đây. Và video mình xin tạm dừng tại đây. Nếu các bạn cảm thấy những gì mình chia sẻ mang đến cho các bạn nhiều trải nghiệm thú vị, các bạn nhớ like, chia sẻ và đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình nha các bạn. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.